đám cưới Titi HKT, cô dâu chú rể hôn cực ngọt, dàn sao vi biết đổ bộ chúc mừng. Sau hôn lệ đậm chất miền Tây ở quê nhà Cần Thơ, tối qua ngày 23 tháng 4, Titi và vợ là DC Nhung Baby tiếp tục tổ chức tiệc cưới đại khách mời ở thành phố Hồ Chí Minh. Đám cưới của cặp đôi được diễn ra tại trung tâm tổ chức sự kiện sang trọng, không gian tiệc cưới lấy màu trắng làm chủ đạo ở khu vực đón khách ti ti và vợ trang trí tràn ngập hoa tươi trong vô cùng lãng mạn lộ diện trong ngày trọng đại ti ti mặc bộ suit màu đen lịch lãm trong khi đó bà xã nam ca sĩ khoác lên mình thiết kế váy cưới trắng lộng lẫy khoe nhan sắc ngọt ngào và đẹp đôi bên chú rể cả hai nắm tay nhau tươi cười rạng rỡ chụp ảnh cùng quan khách hiện diện trong ngày đặc biệt Đôi Tân len Tân Nương thoải mái thể hiện cử chỉ thân mật. Ngoài gia đình người thân của đôi Tân len Tân Nương, thì bạn bè và đồng nghiệp là những nghệ sĩ nổi tiếng cũng đã đổ bộ đến tiệc cưới. Theo đó, các cựu thành viên của nhóm HKT như Lý Tuấn Kiệt, Hầu, Gia Hùng cùng dàn sao khác như Tuyến Lực, Ưng Hoàng Phúc, Lâm Vị Dạ, Nhật Tinh Anh, Mạc Văn Khoa, Hùng Thuận đã dành thời gian có mặt để gửi lời chúc tốt đẹp đến vợ chồng Ti Ti. Mở đầu đám cưới, chú rể Ti Ti và em trai Thiên Vương cùng song ca bài hát hành trình yêu em để đón cô dâu Tuyết Nhung vào lễ đường, vợ nam ca sĩ xúc động chia sẻ: Hôm nay ngoài ba mẹ và người thân, tôi có thêm một người chồng yêu thương mình vô điều kiện. Cả hai đã trải qua nhiều điều trong cuộc sống, đủ trưởng thành để đưa ra những quyết định của mình. Cảm ơn anh vì đã luôn chờ đợi em. Khoảnh ba thành viên HKT là Titi, Hồ Gia Hùng và Lý Tuấn Kiệt hội ngộ tại hôn lễ cũng khiến nhiều khán giả xúc động. Hồ Gia Hùng chia sẻ, hôm nay là một ngày đặc biệt đối với người bạn thân của tôi. Chúc cho vợ chồng Titi sẽ mãi luôn mặn nồng.